need, need. Cần. You need to change your eating habits. You need to change your eating habits. Bạn cần thay đổi thói quen ăn uống của mình. Neglect, neglect. Sao lãng, bỏ bê. John neglects his studies. John neglects his studies. John bỏ bê việc học. Negotiate. Negotiate. Đàm phán, thương lượng. The two countries negotiated a treaty. The two countries negotiated a treaty. Hai nước đã đàm phán một hiệp ước. Observe, observe. Quan sát. The behavior observed in groups of chimpanzees. The behavior observed in groups of chimpanzees. Hành vi được quan sát thấy trong các nhóm tinh tinh. Obtain, obtain. Giành được, có được. I obtained the painting at an auction. I obtained the painting at an auction. Tôi đã lấy được bức tranh trong một cuộc đấu giá. Occur, occur. Xảy ra. The accident occurred yesterday morning. The accident occurred yesterday morning. Vụ tai nạn xảy ra vào sáng hôm qua. Offer, offer. Đề nghị, yêu cầu. She offered to help me move my things to my new house. She offered to help me move my things to my new house. Cô ấy đề nghị giúp tôi chuyển đồ đến nhà mới. Open, open. Mở. Open the windows. Open the windows. Mở cửa sổ. Operate. Operate. Hoạt động, vận hành. Many foreign companies operate factories in the United States. Many foreign companies operate factories in the United States. Nhiều công ty nước ngoài vận hành nhà máy ở Hoa Kỳ. Order. Order. Ra lệnh, yêu cầu. She ordered me to leave. She ordered me to leave. Cô ấy ra lệnh cho tôi rời đi. Organize. Organize. Tổ chức. They want me to organize the party. They want me to organize the party. Họ muốn tôi tổ chức bữa tiệc. Ought to. Ought to. Nên. You ought to get your watch repaired. You ought to get your watch repaired. Bạn nên sửa chữa đồng hồ của mình. Overcome, overcome. Vượt qua. We have to overcome many difficulties. We have to overcome many difficulties. Chúng ta phải vượt qua rất nhiều khó khăn. Overtake, overtake. Bắt kịp, vượt. Their car overtook ours. Their car overtook ours. Xe của họ đã vượt qua chúng tôi. Oh, oh. Nợ, hàm ơn. Tom owes me money. Tom owes me money. Tom nợ tôi tiền. Own, own. Sở hữu. I own a German car. I own a German car. Tôi sở hữu một chiếc ô tô của Đức. Paint, paint. Sơn, vẽ, tô vẽ. She painted the wall pink. She painted the wall pink. Cô ấy sơn tường màu hồng. Participate, participate. Tham gia, tham dự. He participated in the debate. He participated in the debate. Anh ấy đã tham gia vào cuộc tranh luận. Pay, pay. Trả, thanh toán. Can I pay by installment payment? Can I pay by installment payment? Tôi có thể thanh toán bằng hình thức trả góp không? Peel. Peel. Bóc, gọt vỏ. Anna peeled the apple. Anna peeled the apple. Anna gọt vỏ táo. Perform. Perform. Thể hiện, trình bày. I have my duties to perform. I have my duties to perform. Tôi có nhiệm vụ trình bày. Persuade. Persuade. Thuyết phục. I persuaded Tom to help me. I persuaded Tom to help me. Tôi đã thuyết phục Tom giúp tôi. Pinch, pinch. Ngấu, véo. She pinched his cheek. She pinched his cheek. Cô ấy véo má anh ta. Plan, plan. Kế hoạch. They were planning a trip to Egypt. They were planning a trip to Egypt. Họ đã lên kế hoạch cho một chuyến đi đến Ai Cập. Play, play. Chơi. I can play tennis. I can play tennis. Tôi có thể chơi tennis. Point, point. Chỉ. Tom pointed to the sky. Tom pointed to the sky. Tom chỉ lên bầu trời. Possess, possess. Sở hữu.
The old man possesses great wealth. The old man possesses great wealth. Ông ta sở hữu khối tài sản lớn. postpone, postpone, Trì hoãn. He postponed returning to Paris. He postponed returning to Paris. Anh ấy hoãn việc trở lại Paris. Pour, pour. Pour. She poured tea for me. She poured tea for me. Cô ấy rót trà cho tôi. Practice. Practice. Thực hành, luyện tập. She didn't need to practice. She didn't need to practice. Cô ấy không cần phải luyện tập. Prefer, prefer. Thích hơn. Chantal prefers traveling by train. Chantal prefers traveling by train. Chantal thích đi du lịch bằng tàu hỏa hơn. Prepare. Prepare. Chuẩn bị. She was busy preparing lunch. She was busy preparing lunch. Cô ấy đang bận chuẩn bị bữa trưa. Pretend. Pretend. Giả vờ. She was pretending to cry. She was pretending to cry. Cô ấy giả vờ khóc. Prevent. Prevent. Ngăn cản. She prevented me from entering her room. She prevented me from entering her room. Cô ấy đã ngăn tôi vào phòng của cô ấy. Proceed, proceed. Tiếp tục. The story proceeds as follows. The story proceeds as follows. Câu chuyện diễn ra như sau. Promise. Promise. Hứa. He promised to collect her from the airport. He promised to collect her from the airport. Anh hứa sẽ đón cô từ sân bay. Propose, propose. Đề xuất, đề nghị. Roy Thompson was proposed as chairman. Roy Thompson was proposed as chairman. Roy Thompson được đề xuất làm chủ tịch. Protect. Protect. Bảo vệ. A man should protect his woman. A man should protect his woman. Một người đàn ông nên bảo vệ người phụ nữ của mình. Prove. Prove. Chứng minh. I'll prove it to you. I'll prove it to you. Tôi sẽ chứng minh điều đó cho bạn. pull, pull, Kéo. She pulls me away. She pulls me away. Cô ấy kéo tôi đi. Punch. Punch. Đấm. He punched her in the face and ran off. He punched her in the face and ran off. Anh ấy đấm vào mặt cô ấy và bỏ chạy. push, push, Đẩy. She pushed her glass towards him. She pushed her glass towards him. Cô ấy đẩy ly của mình về phía anh ấy. put, put, Để, đặt. I put my keys on the table. I put my keys on the table. Tôi đặt chìa khóa trên bàn. Qualify, qualify. Làm cho đủ khả năng, đủ tiêu chuẩn. He is qualified as an English teacher. He is qualified as an English teacher. Anh ấy có trình độ là một giáo viên tiếng Anh. quit, quit, Rời, thoát, bỏ, nghỉ. I quit my job. I quit my job. Tôi bỏ việc. React. React. Phản ứng. He reacts to my stories. He reacts to my stories. Anh ấy phản ứng với những câu chuyện của tôi. Read. Read. Đọc. I read the book. I read the book. Tôi đọc sách. Realize. Realize. Nhận ra. I didn't realize we were late. I didn't realize we were late. Tôi không nhận ra rằng chúng tôi đã đến muộn. Recall. Recall. Nhớ lại. He recalled that a collision. He recalled that a collision. Anh ấy nhớ lại rằng một vụ va chạm. Receive. Receive. Nhận. We received a warm welcome. We received a warm welcome. Chúng tôi đã nhận được một sự chào đón nồng nhiệt. Recobay. Recobay. Nhớ lại, hồi tưởng lại. I can't recollect you. I can't recollect you. Tôi không thể nhớ được bạn. Recommend. Recommend. Giới thiệu, đề nghị, khuyên. I recommend you to read this book. I recommend you to read this book. Tôi khuyên bạn nên đọc cuốn sách này. Reduce, reduce. Giảm. I think we should reduce the price. I think we should reduce the price. Tôi nghĩ chúng ta nên giảm giá. Refer. Refer. Tham khảo.
I often refer to the dictionary. I often refer to the dictionary. Tôi thường tham khảo từ điển. reflect, reflect, Phản ánh, phản chiếu. The light reflected off the window. The light reflected off the window. Ánh sáng phản chiếu vào cửa sổ. refuse, refuse, Từ chối. I refused to answer. I refused to answer. Tôi từ chối trả lời. regret, regret, Hối hận. She immediately regretted her words. She immediately regretted her words. Cô ấy ngay lập tức hối hận về lời nói của mình. relate, relate, Quan hệ. She is related to him by marriage. She is related to him by marriage. Cô ấy có quan hệ hôn nhân với anh ta. relax, relax, Thư giãn. It's so important to relax. Why? It's so important to relax. Why? Thư giãn là rất quan trọng, tại sao? rely, rely, Phụ thuộc. You can certainly rely on him. You can certainly rely on him. Bạn chắc chắn có thể dựa vào anh ta. remain, remain, Còn lại, vẫn như cũ. He remained poor all his life. He remained poor all his life. Anh ấy vẫn nghèo suốt cuộc đời. remember, remember, Nhớ. You must remember that this is a secret. You must remember that this is a secret. Bạn phải nhớ rằng đây là một bí mật. remind, remind, Nhắc nhở. It reminds me of the good old days. It reminds me of the good old days. Nó làm tôi nhớ về những ngày xưa tốt đẹp. repair, repair, Sửa chữa. He repaired his watch by himself. He repaired his watch by himself. Anh ấy tự sửa chữa đồng hồ. replace, replace, Thay thế. The car replaced the bicycle. The car replaced the bicycle. Xe hơi thay thế cho xe đạp. represent, represent, Biểu tượng, tượng trưng. The rose represents the loving. The rose represents the loving. Hoa hồng đại diện cho tình yêu. require, require, Yêu cầu, đòi hỏi. This task requires dexterity. This task requires dexterity. Nhiệm vụ này đòi hỏi sự khéo léo. resent, resent, Phẫn nộ, bực tức. I bitterly resent your criticism. I bitterly resent your criticism. Tôi rất phẫn nộ về lời chỉ trích của ông. retain, retain, Giữ lại. We had to retain a lawyer. We had to retain a lawyer. Chúng tôi đã phải giữ lại một luật sư. retire, retire, Nghỉ hưu. I have decided to retire. I have decided to retire. Tôi đã quyết định nghỉ hưu. rid, rid, Tống khứ, thoát khỏi. You've got to get rid of it. You've got to get rid of it. Bạn phải thoát khỏi nó. ride, ride, Đạp xe, cưỡi. She rides her bike to school. She rides her bike to school. Cô ấy đạp xe đến trường. ring, ring, Rung, reo, kêu. The phone is ringing. The phone is ringing. Điện thoại đang đổ chuông. rise, rise, Mọc tăng. The sun rises in the east. The sun rises in the east. Mặt trời mọc ở phía đông. risk, risk, Liều. He risked his life to save his dog. He risked his life to save his dog. Anh ấy đã liều mạng để cứu con chó. roast, roast, Quay, nướng. Roast pig. Roast pig. Thịt lợn nướng. Run. Run. Chạy. I run every morning. I run every morning. Tôi chạy mỗi sáng.